Ở video này, chúng ta cùng tìm hiểu về blockchain. Quá trình hình thành blockchain. Cách thức hoạt động của blockchain là gì? Blockchain có phải là công nghệ của tương lai? Trước khi giải đáp các câu hỏi trên, hãy đăng ký theo dõi và nhận thông báo ngay từ kênh CryptoGo Official. Bên cạnh đó, CryptoGo còn có chia sẻ kiến thức, tin tức về công nghệ blockchain và tiền mã hóa trên các kênh mạng xã hội khác như website, Facebook, Telegram, Twitter. CryptoGo cảm ơn bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh trong thời gian qua. Vậy blockchain là gì? Blockchain có nghĩa là chuỗi khối, là nền tảng lưu trữ dữ liệu phi tập trung, được Satoshi Nakamoto thiết kế vào năm 2008, được cho là tương lai của công nghệ thay thế. Những gì chúng ta đang sử dụng là server. Blockchain được cho là phiên bản thế hệ nâng cấp của server. Nếu server được lưu trữ một cách tập trung khi bất kỳ một dữ liệu web hay dữ liệu nào cũng cần có một hệ thống máy chủ được đặt ở đâu đó để lưu trữ và xử lý dữ liệu này. Điều này rất không an toàn vì nó phải đối mặt với nhiều rủi ro như hacker, thiên tai lũ lụt, cháy nổ và cần người bảo vệ. Và blockchain dựa trên công nghệ sổ cái phân tán, Distributed Ledger Technology, được lập trình lưu trữ và theo dõi các giá trị từ các giao dịch tài chính đến hồ sơ y tế, bảo hiểm, văn bằng và kể cả quyền sở hữu đất đai. Như đã nói trên thì server lưu trữ và theo dõi và xử lý các dữ liệu này, vậy thì blockchain có gì đặc biệt? Chúng ta sẽ tìm hiểu ngay sau đây. 3 yếu tố cấu thành nên blockchain. 1. Ghi chép và theo dõi bất cứ thứ gì. Khi một dữ liệu mới được ghi vào blockchain, thì nhiệm vụ của hệ thống này là đối chiếu với các dữ liệu liên quan ở trong quá khứ đã được ghi vào blockchain. Nếu dữ liệu trùng khớp thì nó mới hoàn thành việc ghi chép. Lấy ví dụ, tranh chấp quyền sở hữu đất giữa ông Hiển và bà Hằng, nhờ có công nghệ blockchain đã lưu trữ toàn bộ thông tin có liên quan tới mảnh đất này trong sổ cái. Khi xem lại hồ sơ này, ngay từ đầu ta biết rằng ông Dũng là người đầu tiên sở hữu mảnh đất này vào năm 2009. Sau đó ông đã bán tài sản lại cho bà Trinh năm 2014. Một lịch sử giao dịch mới đã được ghi vào hồ sơ tổng. Cứ tiếp tục như vậy, mọi quyền sở hữu mảnh đất đều được ghi vào sổ cái với một lịch sử giao dịch mới. Điều đáng nói là thông tin cuối cùng liên quan đến mảnh đất này thể hiện ông Hiển đã mua mảnh đất này từ cha ông từ năm 2019. Điều này có nghĩa là ông Hiển là chủ sở hữu hiện tại của mảnh đất này, chứ không phải bà Hằng, chị của ông Hiển. Chúng ta có thể thấy được rằng lịch sử sở hữu mảnh đất được lưu trong sổ cái này. 2. Lưu trữ dữ liệu. Trước khi một khối được đưa vào block, một số điều sau cần phải xảy ra. Đầu tiên, một thuật toán phức tạp cần được giải quyết, do đó sẽ tạo ra khối. Máy tính giải đố câu đố đó chia sẻ lời giải cho tất cả các máy tính khác trong mạng lưới. Đây được gọi là bằng chứng công việc Proof of Work. Sau đó mạng lưới sẽ xác thực, verify, bằng chứng công việc này, và nếu chính xác thì khối mới sẽ được thêm vào chuỗi. Sự kết hợp của các câu đố toán học phức tạp này và việc xác thực để nhiều máy tính đảm bảo rằng chúng ta có thể tin tưởng vào từng khối, từng chuỗi, vì mạng lưới xây dựng lòng tin của chúng ta. Giờ đây chúng ta có thể tương tác dữ liệu của mình trong thời gian thực. Sau khi các dữ liệu đã khớp với nhau, thì dữ liệu được lưu trữ vào blockchain, và một khi nó đã được lưu trữ thì không ai có thể thay thế, sửa đổi hoặc xóa đi. Và hệ thống blockchain này được lưu trữ bởi hàng triệu máy tính trên toàn cầu. Nếu một máy tính muốn sửa đổi hoặc xóa dữ liệu nào đó, thì phải đồng bộ dữ liệu đó với hàng triệu các máy tính còn lại, nên điều này có thể nói dường như là không thể. Các dữ liệu nằm trên hệ thống phi tập trung, blockchain nó tồn tại mãi mãi đến khi Internet không còn nữa. 3. Phi tập trung, decentralized. Hiện tại khi kinh doanh hoặc giao dịch với một đối tác, chúng ta không thể cho người ta xem hồ sơ tài chính hoặc việc kinh doanh của mình. Thay vào đó chúng ta dựa vào các trung gian đáng tin cậy như văn phòng công chứng, văn phòng luật hoặc ngân hàng để biết đến hồ sơ của chúng ta và giữ bí mật đó. Những tổ chức trung gian này xây dựng và có lòng tin của các bên. Ví dụ như ông Hiển là chủ sở hữu hợp pháp của mảnh đất vừa rồi. Cách tiếp cận này hạn chế rủi ro và tổn thất, nhưng cũng thêm một bước trong quá trình tự do buôn bán, có nghĩa là tốn nhiều thời gian và tiền bạc hơn. Vậy nếu thông tin được lưu trên hệ thống blockchain thì sẽ như thế nào? Ông Hiển sẽ có thể bỏ bên trung gian luật sư hoặc văn phòng công chứng của mình, như chúng ta đã thấy các khối được thêm vào chuỗi và không thể bị giả mạo. Vì vậy, ông Hiển chỉ cần cho bà Hằng thấy thông tin về quyền sở hữu đất của ông được bảo mật ở trên blockchain NFT, ông Hiển sẽ tiết kiệm khá nhiều thời gian và tiền bạc bằng cách cắt bỏ các bên trung gian. Những tương tác ngang hàng, bờ tàu bờ dữ liệu này với chúng ta có thể cách mạng hóa cách chúng ta truy cập, xác thực và giao dịch trong xã hội với nhau. Bởi vì blockchain là một công nghệ và không phải mạng lưới duy nhất, nó có thể được thực hiện theo nhiều cách khác nhau. Một số blockchain hoàn toàn công khai và cho phép ai cũng xem và truy cập được. Một số blockchain khác có thể giới hạn hoạt động với một số nhóm người dùng được cấp quyền nhất định, ví dụ như công ty, nhóm ngân hàng hoặc cơ quan chính phủ, và cũng có các blockchain kết hợp cả hình thức minh bạch lẫn bảo mật. Đối với một số blockchain, những người có quyền truy cập riêng tư có thể xem tất cả các dữ liệu, trong khi công chúng chỉ có thể xem một phần được chọn mà thôi. Một số blockchain khác mọi người có thể xem toàn bộ dữ liệu, nhưng chỉ có một số người được quyền truy cập và thêm dữ liệu mới, chẳng hạn như chính phủ có thể sử dụng
Một hệ thống kết hợp để ghi lại hồ sơ tài sản miếng đất của ông Hiển và việc ông ấy sở hữu tài sản đó, đồng thời bảo mật thông tin cá nhân của ông, hoặc chính phủ có thể cho phép mọi người xem hồ sơ tài sản, nhưng chỉ chính phủ mới có quyền cập nhật dữ liệu. Chính sự kết hợp các yếu tố này làm phi tập trung hóa dữ liệu, xây dựng lòng tin vào dữ liệu và cho chúng ta tương tác ngang hàng, và với dữ liệu đã mang lại cho blockchain tiềm năng to lớn trong cách thức chúng ta tương tác giao dịch với nhau. Tuy nhiên cũng giống như Internet, blockchain cần có thời gian phát triển, các chính sách quản lý phức tạp của các nhà lập pháp về kinh tế, dự luật, an ninh để phổ biến công nghệ này. Chúng ta cần lòng tin, cũng như cần có sự phổ cập và cần rất nhiều thời gian để mọi người có thể hiểu và áp dụng vào trong thực tế khi người ta thiết kế ra blockchain hay không. Bạn cảm thấy như thế nào về blockchain? Bạn nghĩ blockchain sẽ phát triển như thế nào trong tương lai? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình vào phần bình luận bên dưới nhé. Nếu bạn thích video này hãy nhấn like và theo dõi kênh của CryptoGo để có thể xem thêm nhiều video đến từ chúng tôi, hoặc có thể truy cập vào cộng đồng CryptoGo trên các trang mạng xã hội khác, có đính kèm link ở bên dưới phần mô tả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ.